Thôi ở dưới có thông tin rally, chúng ta chờ rally đi. Chờ rally thôi. Không nét rồi à? Không chứ. Anh không farm Mantry KVK cụm 2707 anh à? Anh có farm nhá, nhưng mà farm được ít lắm. Thì cứ lúc nào rảnh lại ngồi xả đây anh em. Ví dụ mà mình mà off livestream thì mình lại ngồi mình farm thôi. Chứ đang kiểu xem như này cũng đâu có đi farm hộp được nhiều. Chắc mình mới farm được tổng cộng chắc khoảng 20 hộp quá, không biết được 20 hộp được. Gì 5311 đánh được không anh, hay vẫn kẹp tôn tử à? 5311 đánh cũng được em, nhưng mà yếu lắm. Cứ từ từ em ạ. Vừa đập xịt cái giày em túng quấn quá gỡ ra luôn, giờ làm sao đây anh, hối hận quá. Bình thường nhá, có rally rồi. Rally bằng vâng, quyết định sử dụng đó là hạng vũ Nevsky. Bên kia là tôi đông quá, tôi nó sờ qua rally luôn rồi. Mình không thấy cây máu của rally đâu. Holy shit, nó sờ qua cái rally bay luôn anh em. Nó sờ qua cái rally bay màu luôn. ấy thế mà các bạn, nếu mà các bạn đã quên thì mình sẽ nhắc lại cho các bạn, đó là sắp tới là game sẽ còn cập nhật thêm là tech là tăng ấy luôn đấy. Sắp tới là game còn cập nhật tech là tăng sát thương lên rally từ đội quân đánh đầu. Có nghĩa là hiện tại anh em thấy sờ qua nó nhanh không? Khoảng 5 giây. Thì sắp tới có lẽ chỉ 3 giây thôi là đã bay màu rồi. Tại vì hôm trước là anh em đọc cho cái bản hotfix gần nhất đấy là sẽ xóa công nghệ đánh man rợ, nhưng mà sẽ thêm công nghệ tăng đam lên rally. Tức là những cái trường hợp swarm như vừa rồi nó sẽ càng mạnh hơn các bạn. Mua PS5 chơi không? Anh em mua PS5 chơi đốc để làm cái gì? Anh em cầm cái tay cầm chơi con game này sao sướng được. Game này nhá, nếu mà sướng nhất là cầm thiết bị di động. Ví dụ điện thoại, iPad, iPhone gì đấy, xong kiểu nằm bật máy lạnh hay là nằm ghế gì đấy, nằm võng, nằm ghế đấy, vắt võng lên, nó vắt vẻo người nằm chơi. Đấy, làm theo vậy kiểu chai xịt tinh, rột mẹ nó sướng, đánh nó sướng. Mình chỉ thích nằm chơi đây, quỹ đâm anh em. Nằm ngửa chán thì chúng ta nằm sấp chán chúng ta nằm nghiêng. Đánh chán thì ngủ tí dậy đánh tiếp. Đấy là sướng nhất. Thứ hai là đánh trên máy tính. Máy tính thì lại thuận lợi một cái là các bạn có chuột. Và máy tính thì các bạn có thể làm được đa tác vụ, vừa chơi vừa xem, tè le hột me được hết. Đấy, còn ông còn trên máy tính thì mấy ông đâu có cách nào chơi sướng đâu. Mình vẫn nghĩ là thiết bị di động sướng hơn. Chẳng qua là thiết bị di động nhiều khi không cân nổi thôi. Có rally từ liên minh 4 sao, quyết định thay đổi từ hạng vũ sang Attila Nevsky. Đàm trắng có phần là lỗ. 1307 sử dụng cho mình đó là Zenobia Flavius. Đối với Flavius thì chúng ta cần phải mất thời gian để tích stack từ cái việc tăng sát thương từ bộ binh. Đó, nên là càng rally lâu thì Flavius nó sẽ càng mạnh dần lên. Trong khi đó thì Attila Nevsky thì không có khả năng tăng tiến sát thương về thời gian. Chỉ đơn giản đây là một cặp tướng núp cơ thôi. Cứ khoảng 6-7 turn họ sẽ ra skill một lần. Không có khả năng gây đột biến. Trong khi đó thì Flavius bên cạnh khả năng tăng sát thương từ bộ binh, nó còn có khả năng gây câm lặng nữa các bạn. Đó, và cả Flavius và Zenobia đều có khả năng gây sát thương rất là tốt. Chúng ta hãy cùng xem là liệu pha rally 11 này nó sẽ đi đến đâu. 1307 thì
quyết định là không swarm pha này. Có thể là do lag không thấy đường, hoặc có thể đơn giản đây là lúc mà họ muốn đấu thể lực. Bởi vì theo múi giờ trong game ấy, mình nghĩ là hiện tại 1307 sẽ là bên có lợi thế hơn về mặt thời gian, khi mà hiện tại Trung Quốc là đã gần 1 giờ sáng rồi. Quan sát bằng mắt thường thì mình cảm giác là cái đèo đang là người bất lợi hơn. Mình cảm giác đèo xuống máu có vẻ là nhanh hơn. Hình như là bị swarm hay sao ấy. Không phải bị swarm mà là mấy ông kia là đánh với mấy người ở trong đèo thôi. Giai đoạn free KVK nên xả hết AP không anh? Nên nhá, mới chơi nên xả hết em nhá. RTX 3060 có lag không anh? Cũng lag em nhá. 3080 chơi ngon vờ CL à? Mình thấy là 3080 chơi cũng như bình thường anh em nhé. Hiện tại chỉ có duy nhất bản ROG PC là có thể nói là đạt đến đỉnh cao của game. Nhưng mà ROG PC có một số điểm bất lợi nhất định là không chạy được nhiều tab, không có một số tính năng của cái giả lập. Đó, nhưng mà ROG PC thật sự rất là đỉnh. Mình hy vọng là chúng ta có thể tiếp cận với bản ROG PC Gamota sớm. Mình rất chờ ngày đấy các bạn. ROG PC Gamota thực ra nó không giải quyết được vấn đề đánh lag ở cụm đông như thế này, nhưng mà nó vẫn giúp các bạn giảm rất là nhiều những cái cụm mà AB. i9 Avenger với 3080 nhảy vào đây cũng lag anh em. Game này card màn hình nó không giải quyết nhá. Game này là CPU mới là vấn đề. Cửa đấy nhà K1 khá sáng ROG ạ, chỉ còn đợi vào Kinh Len thôi à. Đang kéo man top 60 danh dự. Ba lô vẫn 10 KP à. Ok Mai Hùng Sơn. Lời khuyên nhỏ đó là nếu mà mở Kinh Len vào được Kinh Len thì nên xả hết AP rally pháo đài 10 nhá. Nó sẽ có lợi hơn là kéo man. Rally pháo đài nhất là được nhiều điểm danh dự hơn. Thứ hai là có khả năng nhận về được thêm bình AP 50. Lại có thêm AP để tiếp tục rally pháo đài. Còn có thể là dùng thêm một đạo gì đấy để kéo man rợ cho nó ok cũng được. M1 mạnh nhất cũng đâu cân được anh em. Mấy cụm này anh em xài iPad M1 thì nó vẫn chưa mắc ping được. ROG PC là mượt nhất. Cái đấy mình có thể khẳng định các bạn luôn. Hiện tại nếu mà nói về trải nghiệm chơi không lag nhất thì chỉ có ROG PC thôi. Có counter rally tới từ 1307. Pakkan Haran để chống swarm. Liệu 60 GT có đáp trả không? Liệu họ có swarm cái rally Pakkan này không? Mình nghĩ là có. Và họ bắt đầu swarm rồi. Pakkan Haran thì khá là trâu. Đó, một khi đã swarm thì bay màu rất nhanh các bạn. M1 anh ơi à. Bot phở nói là PC tuổi LOL à. Anh đấy nghĩ là PC vẫn tốt đấy. Anh không biết là M1 nó có thể gọi là nó không lag cỡ nào, nhưng mà anh chơi PC anh thấy không lag tí nào nữa. Rất là mượt. Và đặc biệt đấy là chơi PC là các anh em đỡ bị nóng máy. Các bạn chơi iPad nó cũng ấm ấm ấy. Ủa anh, liệu Đông Vậy có đánh nhầm liên minh đồng minh không? Có chứ, đánh thường xuyên luôn chứ. Thực ra thì bây giờ những cụm này họ cũng quen với lối đánh là có liên minh đồng minh rồi ấy. Rồi, hủy rally rồi.
Này có vẻ dễ xin đấy. Rel xin report đi. Report rally please. Ví dụ bây giờ cái thằng top 300 ấy nó chỉ 70 triệu pound thôi, đúng không? Thì cái ông mà 69 triệu pound về ấy là ông ấy sẽ nằm ở top 301. Tức là ông đấy về nhưng mà lại không làm tăng cái tổng pound của top 300. Đó, thành ra là họ có thể tuyển bao nhiêu người về cũng được, cứ miễn là cái số lượng pound của những người về ấy, nó phải thấp hơn số lượng pound của cái ông mà hiện tại đang nắm cái vị trí top 300 sức mạnh của cái kingdom nấm đó. À, của cái kingdom đó, chứ không phải kingdom nấm đó. Là ok. Đó. Thành ra là nhân những cái lúc mà đang KVK thế này ấy, là họ sẽ giảm pound và họ sẽ đăng tuyển. Và những cái người chơi mà muốn về ấy, họ cũng phải giảm pound rất là nhiều nha anh em. Chứ không có chuyện là tuyển về khoảng 30-40 ông 100 triệu pound đâu. Tuyển về là thường chỉ khoảng 60 triệu pound gì đấy thôi. Xin report à? Để phát hết pha này mới xin report được. Tại nãy có một vài pha Swarm nó hơi ngắn đấy, mình cũng lười xin. Swarm bay màu. Xin bây giờ mấy ông méo gửi chứ. Một 008 không nổi bằng 365 ăn vi ở BM Clan về hơi khó. Thực ra thì mình nghĩ là họ cũng sẽ tuyển được thôi anh em. Họ sẽ tuyển được không? Cũng không phải cần clan quá máu chiến làm gì. Tầm này họ chỉ cần có người lên đép thôi. Ví dụ mà đép thì thực ra có gì đâu. Đép thì field thì có thể thua, nhưng mà đép thì cứ có key đép là được. Cũng tuyển được thôi. Vấn đề là có nhiều không. Về mà về 100 ông 60m nó khác với về 50 ông 60m chứ. Em xin slot về KV2 Kingdom chết đánh cho vui hơn anh ạ. Uầy, nếu mà về Kingdom K2 sao em không về gọi là K2 thì đánh chết nó cũng không vui đâu. Tại chết K2 em, các bạn cứ hình dung chết K2 toàn với ông 10 mấy triệu pound thì đánh thì nói chung cũng chả vui. Chết thì đánh chết ở mùa chinh phạt đấy, còn về K2 thì nói chung là về được Kingdom nào thì cũng được, không vấn đề gì, không kén chọn. Tại về K2 thì cũng chẳng có trường hợp nào mà đông đâu, K2 không có đông. K2 bây giờ mình nghĩ là đánh không bao giờ lag hết, nó chỉ tèo tèo ấy, lêu tèo. Tại vì nhập cư khác mùa về thì có 30 ông, xong cùng mùa lấy đâu ra mà lắm. Cùng mùa bây giờ cứ mỗi kingdom mà hết KVK 1 là 32 kingdom, thì lấy đâu ra mà lắm người chơi về. Đấy, nên là về K2 mình không lag đâu. Lấy tướng MGE thế thì cũng được. Về lấy MGE thì cũng được. Khéo lại về lật kinh luôn thì Kingdom nấm là mạnh nhất rồi, sao phải giảm pound với anh Rock à? Nếu mà em không giảm pound, có counter rally sử dụng cho mình đó là kỵ binh à, Attila Nevsky thì phải. Đồng quá lại một màu đỏ của máu à, anh em nhìn này. Cái nền ở dưới nó đổi sang màu đỏ luôn rồi. Trời ơi, dã man con ngàn anh em. Nó đông cái mức còn cái nền ở dưới nó đổi sang màu đỏ rồi, nó không còn là cái vòng nữa các bạn. Nó không còn là cái vòng nữa, nó sang nguyên một cái nền đỏ rồi. Kinh khủng tởm. Bodica Henry, có lẽ là mình sẽ cố gắng mình xin cái report này. Report này khá là hay khi mà Kidep đang sử dụng là Flavius và SCPO, hai con tướng bộ binh thế hệ mới nhất để thủ.
chúng ta đã chứng kiến đó là cuộc chiến của 4 con tướng thế hệ 6. Boudica Henry đối đầu với lại Flavius Scipio. Đó, nó hơi khác thường một chút khi mà chúng ta lại thấy là Boudica lại đi chính thay vì Henry. Đó, nếu mà nói về bảng tài năng thì Henry đi chính sẽ có lợi hơn. Do Henry vốn dĩ nó là tướng công thành. Các bạn sẽ có nhánh vàng là nhánh công thành để lấy được cái điểm khiên sắt rất là có lợi. Đó, nhưng Boudica tuy nhiên không có Boudica tuy rằng nó không có cái nhánh công thành, nhưng Boudica lại có một cái skill 1 rất là lợi hại là tăng sát thương kỹ năng mà đối phương nhận vào lên 30%. Thì từ đó việc Boudica đi chính nó cũng giúp cho cái rally Boudica Henry có thể gây được thêm sát thương kỹ năng lên trên cái đèo. Đó, Henry sát thương kỹ năng rất là cao, 2300. Và bây giờ thì phía đèo đã đổi sang thành Zenobia Flavius rồi. Đấy là mình vừa giải thích cho các bạn là tại sao người ta lại dùng Boudica Henry mà lại không dùng Henry Boudica. Đánh đổi 9% giảm sát thương phản công để lấy khả năng tăng sát thương kỹ năng. Nhận vào 30%. Quá lời. Like không em cho mượn ạc mà mua em bên 2361 à? Cũng không cần đâu, Dũng vui vẻ, tại vì nếu mà anh mà vào cái nick ở trong cụm đấy thì nó sẽ bị lag ấy. Đâu. Cảm ơn em. Rally này cũng khá là lâu đấy anh em. Rally này cũng tương đối lâu ấy. Rất bài bản khi mà 60 GT họ đang có sử dụng Chazan Mộc Lan để boost thêm cho cái rally của mình. Liệu có thật sự hiệu quả không nhỉ? Mình hy vọng là mình có thể xin được report. Tại vì mình cũng khá là phân vân về cái việc là sử dụng Chazan và Mộc Lan ấy. Liệu nó có búp trúng cái đạo Boudica Henry không? Cơ chế búp trong game thì khá là mơ hồ. Tại vì búp là búp ngẫu nhiên, nên là mình cũng không chắc là nó có búp vào cái đạo quân Boudica Henry đang dùng để tấn công hay không. Hay là nó búp ngẫu nhiên về những cái đạo quân xung quanh. Nếu mà búp ngẫu nhiên đạo quân xung quanh thì xung quanh này có quá nhiều đạo quân, nó hoàn toàn có thể búp trượt. Charan Richard là cái đạo ấy đang là đạo tăng nhá. Còn cái đạo búp đang là đạo bên này này. Đạo búp là đạo Chazan Mộc Lan ở đây này. Charan Richard là đang đánh nhau với Chazan Mộc Lan để búp. Rồi Chazan Mộc Lan đi bụi rồi. Nếu đạo đó người rally sẽ được ưu tiên. Ở cái này thì mình không có nắm được anh em. Game nó cũng không có nói chi tiết, nên là chúng ta xem trong chiến báo chúng ta sẽ biết. Xem trong chiến báo chúng ta sẽ biết cái vấn đề này. Rồi 307 quyết định giải quyết nhanh vấn đề bằng cách là cho quân ra Swamp Rally luôn. Nhưng mà Boudica Henry khá là trâu nha. Boudica Henry khá là trâu đấy. Còn Henry trâu anh em. Henry là một con tướng cung rally rất trâu nhá. Có giảm sát thương kỹ năng nhận vào, có giảm đam trắng nhận vào. Nhưng mà cũng toang rồi. Cũng toang rồi. Tôi xin report ai đây? Bớt đi. Ui, toàn F2P. Ui. Swamp ác rồi các bạn. Trời. Trời. 7 đạo cơ à? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ui, lắm 7 đạo thế. Coi sướng nhờ. 25 triệu 6. Đổi 23 triệu. Xem chiến báo Crash Game à? Auto à? Ok, cứ đi ăn PM rồi mà. Đi ăn mình PM đấy. Check tin nhắn đi. Vấn đề là bây giờ ấy cũng không có thời gian để mà check cái turn mà con Chazan nó búp anh em.
Mình phải kéo xuống mấy turn cuối cùng. Tầm này thì mình nghĩ là gear gục hai bên chắc chắn là mắc ping rồi, mình sẽ không check lại. Cùng lắm thì đen thì có cái vũ khí KVK có thể là chưa nổ hoặc cái mũ thôi. Turn 400. Cực chậm từ cha gian. Có luôn anh em, vậy là có được hưởng đấy. Có được hưởng từ búp của con cha gian. Lồng gai. Ê, vậy có khi cái rally này có khi lại ăn debuff của con Richard ấy. Tôi nghi cái rally này ăn debuff của con Richard hồi nãy lắm. Nghi lắm anh em. Tại nãy nó sử dụng Chazan Richard để nó đấy mà. Nó ăn cái debuff của con... À không, nhiều khi nó bị Chazan Swarm nhỉ. Tôi hơi ngu. Chắc không có đâu. Chắc không có đến mức như vậy đâu. Nói chung là ok. Rally có lời nghe. Tuy là cái rally gốc thì nó hơi lỗ, nhưng mà ăn lời mấy cái Swarm là nhiều. Rất trâu. Tăng quân đi. Xem lại đã. Tấn công cung 266, thủ cung 187, máu cung 955. Tấn công bộ binh 250, phòng thủ bộ binh 200. Máu bộ 695. Ví dụ cái video khoản nộ đi. Như cái khoản nộ đi. Game cũng không công bố là một turn là đánh được bao nhiêu nộ. Tức là kiểu Ra Kingdom là một game rất là chung chung. Có rally bằng Gigamet Henry. Tầm này thì gần như rally nào chúng ta cũng có Henry hết các bạn. Hiện tại thì con Henry là con best rally rồi. Rally nào chúng ta cũng có Henry. Thủ đang thủ bằng Flavius Scipio tiếp. Khá là bất ngờ. Gần đây thì tôi đang rảnh rỗi sinh nông nổi. Mình đang nghĩ là hay là mình cũng phải cố gắng mình đúc cho ta lần cái búa. Sau đấy mình đã nhắn với anh rùa là anh ơi, bây giờ Kingdom mình có thiếu Ki Rally hay Ki Đép bộ không? Đấy, em có full set talent bộ binh. Thế tôi sẽ lượm được một cái top MGE bộ binh gáy cho nó khỏe. Kingdom mình méo có ai được ăn cái top 1 MGE trừ mấy ông bot rồi. Tại mấy ông ấy đánh KVK thì đúng là mấy ông ấy đánh kinh thật. Thành ra là méo bao giờ mấy ông ấy rớt khỏi top 1 hết đấy. Là cứ hai ông là bot rùa ấy, bot moon là ăn MGE suốt. Nhưng mà mẹ cũng... Tức là mình cũng phục. Tại vì cũng không phải nói là không phục được. Họ nạp rương rồi họ VIP 18 rồi họ đánh lúc nào Q point họ cũng cao nhất thì bó tay. Ăn toàn ăn được 3-4 năm lên nó cũng khá là chậm. Carter Rally tới từ 1307. Tiếp tục là phát can Haran. Rồi, hủy Rally rồi. Lên được còn tùy nhân phẩm à? Nói chung là cũng tùy. Nhưng mà thực ra thì đúc một cái búa tinh luyện một lần hết 75 nguyên liệu cam. 75 nguyên liệu cam là hơn một món cam bình thường rồi. Khách nào mua một vé bay trong Kingdom không clan nào chị bán cho mình hoài. Thực ra mình đã mua được vé bay rồi đấy. Mình đã mua được vé bay ở mấy cái nick nhỏ nhỏ của mình ấy. Đơn giản anh em.
Cái Kingdom của bạn thường là sẽ có nhiều liên minh tự gia nhập ấy, các bạn chịu khó đi vào từng liên minh một đấy. Ấy, lâu lâu có liên minh người ta mua 1-2 vé để đấy ấy. Một vé nó cũng dễ mà, một vé chịu khó xin. Cảm ơn Zillian nhé. Ui, phải đàn cuối nó ra nó sờ wam này. Anh em tưởng tượng cùng một lúc mà bằng này đạo nó đánh gì mà toang tắc mồm rồi. Lốc đang dùng điện thoại gì vậy à? Mình đang xài con Note 10 Lite. Mua hình như mình mua năm ngoái. Nhớ là mình mua năm ngoái tại cái màn điện thoại cũ mình nó bị bể màn hình. Hồi đó mình mua có 7,3 triệu mọi người, cũng rẻ. Chơi ok phết, nói chung là đến từ Samsung ấy. Nó thì chắc là nhiều anh em sẽ không đánh giá cao mấy con điện thoại tàu. Mình cảm giác là bây giờ người ta thích mấy con kiểu Xiaomi rồi các thứ ấy. Nhưng mà mình thì kiểu nhà mình kiểu vẫn kiểu tin dùng mấy cái hàng tới từ những cái thương hiệu hơn ấy. Thì mình thấy cũng ok. Đáng đồng tiền bát gạo các bạn. Có cây bút lâu lâu đem ra vẽ Echi. Lộn, đem ra vẽ linh tinh. Cũng ok nhỉ. Thì 60 nãy giờ rally lời không ấy chứ. Nhưng mà vẫn chưa ăn thua anh em. Tầm này vẫn chưa thể gọi là căng được. T4 lên T3 để ăn MGS là đâu. Đó, mình nhắc lại anh em là chỉ có duy nhất luyện T4 lên T5 là anh em có lời. Còn lại tất cả những trường hợp khác anh em không có lời nhá. Tức là các bạn nâng T3 lên T4 hay các bạn luyện T4 thẳng thì nó là như nhau, không có khác biệt hết anh em. Ví dụ như bạn có hỏi là nâng T3 lên T4 để ăn MG Saladin được không anh? Được luôn. Nhưng mà nó không hề giúp em một cái lợi ích gì nhá. Nó không hề giúp em một cái lợi ích gì luôn đấy. Nên anh em lưu ý vấn đề đấy cho mình. Đó là chỉ có luyện T4. Còn nếu anh em chưa có T5, nếu anh em T5 rồi thì anh em chỉ có luyện T4. Giả sử anh em chưa có T5 thì anh em cũng chỉ luyện T4 thôi, không có luyện T3, T2 nhé anh em. Có thể luyện T1 để đi đào tài nguyên, ok. T2, T3 tuyệt đối không luyện, chỉ luyện duy nhất T4 cho mình. Ví dụ các bạn còn dư T3, T2 từ cái hồi mới chơi thì úp dần nó lên T4 hết. Sau đấy thì luyện hết cái phần còn lại là T4. Qua giờ đánh K2 sáng đến tối giờ mới xem được dốc à. Ok Thiện Nguyễn. Anh ơi em ủ ạc mà nó không cho bay đa số thống đốc thì chuyển người mới chưa đạt tới số lượng giới hạn là sao anh? Là do người ta đã bay hết cái slot rồi em ạ. Em vui lòng bay kingdom khác. Tiếp tục là Flavius SCPO. Nếu mình nhớ không nhầm thì SCPO sẽ có một skill chỉ có tác dụng khi đánh đập. Thì nếu mà chúng ta sử dụng đồn trú các bạn sẽ bị mất skill đó. Còn lại tất cả kỹ năng của SCPO đều có thể sử dụng được. Ngoài ra thì SCPO có thể tương tác được với Flavius qua cái khả năng gì nhỉ? Câm lặng. Câm lặng ấy chắc theo thời gian nhỉ? Câm lặng. Nếu mình nhớ không nhầm là câm lặng. Tại không đánh Flavius. Counter rally từ phía 1307. Vô game để xem cho rõ thì nó bảo nhiều người xem quá lỗi. Đến bây giờ ấy lâu lâu mình mới để ý này này. Đó là khi mà mình livestream ấy, thực ra mình coi ở trên máy mình rất là nét. Không vấn đề gì luôn, rất là nét. Nhưng mà hình như mà lúc mà nó chuyển lên livestream ấy là đúng là có những lúc nó hơi mờ mờ thật. Mình không biết tại sao.
Chứ còn mình mà quay cái màn hình lại ấy, hoặc là mình xem trực tiếp này thì nó không bị vấn đề các bạn, rất là nét luôn ấy. Đúng kiểu gọi là lag thì lag nhưng mà nó không bị mờ, nó không bị bóng. Và lâu lâu mình mà coi livestream lại ấy, kiểu cũng có những chỗ nó mới hơi mờ mờ thật. Bạn chả biết khắc phục kiểu gì. 2 tiếng rưỡi rồi anh ơi này. Hết cái này nghỉ nhé anh em. Hết cái rally này nghỉ thôi, tại vì cũng muộn rồi. Nói chung là đèo này thì không có ảnh hưởng đến cái cục trận đấu nha mọi người. Ai thắng thua đèo này thì nó chỉ là yếu tố về tinh thần thôi. Kinh Len cái cụm này mới là kèo quyết định nhá. Kinh Len cụm này mới là kèo quyết định. Trên 60 37 kg là mạnh hơn ạ. Mạnh hơn như mình nói, nó mạnh hơn thì không thể nào biết nó mạnh hơn được, nhưng mà Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I love